Xin chào các bạn, hôm nay chúng ta có một thử nghiệm vũ khí đặc sắc. Câu hỏi đặt ra là vũ khí nào có thể khiến những bình oxy nhỏ này phát nổ và tạo hiệu ứng mãn nhãn? Hãy cùng theo dõi từng bước. Đầu tiên, họ đưa ra một khẩu súng trường không rõ nhãn hiệu. Sau vài phát thử, phải đến viên thứ hai thì bình oxy mới phát nổ. Hiệu ứng có, nhưng chưa đủ mạnh để gây ấn tượng thật sự. Lần thứ hai là SVD, một súng bắn tỉa. Trang bị đạn 7.62 kiểu đầu rỗng. Lần này cũng trúng ở viên thứ hai. Bình oxy bị phá, nhưng thay vì nổ vụn, nó văng lên cao, khoảng 2,5 tầng, tạo nên một cảnh tượng khá bắt mắt. Tiếp theo là AWM, nạp đạn .338 Mark 5. Và quả thực, chỉ một viên đã thay đổi hoàn toàn kịch bản. Bình oxy bay cao hàng trăm mét, thân bình bị thủng một lỗ lớn, hiệu ứng trực quan được kéo lên tối đa. Họ chuyển sang pháo chống vật liệu, khẩu Barrett bắn .50 BMG. Dù bình được cố định trên ống sắt, sức mạnh của viên đạn vẫn vượt trội. Tiếng nổ và cảnh tượng tan phá khiến mọi thứ trở nên hoành tráng. Thậm chí họ còn đặt bình oxy và một két sắt nặng 2,5 tấn và bắn thử bằng Barrett. Kết quả, két như vô dụng trước khẩu pháo, bình oxy bị phá tản, chỉ còn mảnh vụn. Cuối cùng, một khẩu Gatling quay vào 4 bình khí nhỏ. Màn trình diễn tiếp theo hứa hẹn vẫn sẽ đầy hiệu ứng hình ảnh. Nhưng lưu ý quan trọng, đây là nội dung giải trí, được quay chuyên nghiệp, cấm bắt chước, đừng thử làm theo ở nhà. Hành vi này cực kỳ nguy hiểm. Nếu bạn thấy video này hấp dẫn, like và theo dõi kênh để xem thêm những thực hiện tương tự. Tất nhiên là trong khuôn khổ an toàn và pháp lý. Xin chào và hẹn gặp lại.